Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 16, khi mà Viên Chân Hiệt lần đầu cảm nhận được uy thế của một vị thánh nhân, nó chỉ cảm thấy vô cùng nhục nhã. Nếu không phải nơi đây hoàn cảnh đặc thù khiến nó không thể dùng ra toàn lực, nếu để nó không bị hạn chế để đánh một trận thì thánh nhân là cái thá gì. Nhưng trên đời không có chữ nếu, chuyện đã đến bước này thì nó không thể không nhịn nhục để giữ lại mạng sống. Vậy là Viên Chân Hiệt phải đồng ý với đề nghị của Tề Tịnh Xuân, nó sẽ phải rời đi nơi đây ngay. Còn phía Đào Nha Đầu sẽ được bảo đảm không gặp bất cứ nguy hiểm nào. Chữ tín của dị chủng hung thú như nó thì không đáng một xu, nhưng lời nói của thánh nhân tất nhiên là nặng như vạn núi. Vậy là Bàn Sơn Viên nhanh chóng rời khỏi nơi này. Sau khi đã xếp sắp xong mọi chuyện thì Tề Tịnh Xuân đi đến chỗ hai người Trầm Bình An và Ninh Diêu. Quả thật là hành động của thiếu niên này vào tối ngày hôm nay vô cùng phi thường. Ai mà nghĩ được xuất thân nghèo khó thiếu niên có thể cuốn lấy dị chủng hung thú 3-4 lần mà không mất mạng, thân mang trọng thương cũng có thể đánh cho thiên tài tu luyện đến gần như phải đăng xuất. Hành động có thể nói là kỳ tích như thế thì làm sao Tề tiên sinh có thể tiếc lời mà không khen ngợi Trầm Bình An cơ chứ? Đến ngay cả Ninh Diêu từ khi sinh ra đến giờ còn chưa tán thưởng qua bất cứ ai một lần nào cũng phải giơ ngón tay cái lên mà nói với Trầm Bình An 2 tiếng xoáy khí. Mọi chuyện sau đó thì các bạn cũng đã xem rồi đấy. Biết được Viên Chân Hiệt phải rời khỏi nơi đây cùng với tin tức về tính mạng của Lưu Tiện Dương, giờ đã không cần phải lo lắng nữa. Sau đó thì Trầm Bình An được đưa về cửa hàng thuốc Dương gia để chữa thương. Ninh Diêu cũng thế, nhìn nàng còn có thể hỏi cái này hỏi cái kia, trừng mắt với người này xong lớn tiếng với người kia thế thôi, chứ thực chất tình trạng của nàng cũng không khá khẩm hơn Trầm Bình An là mấy đâu. Có điều, nàng dù sao cũng là người tu luyện, luôn có phương pháp để ngăn chặn thương thế chuyển biến xấu. Không giống như Trầm Bình An, hoàn toàn là dựa vào ý chí để mà cưỡng ép tỉnh táo. Trầm Bình An cũng đã bàn giao lại cho nàng trước khi mình bị ngất đi rồi. Đến Dương gia tiệm thuốc thì chỉ có Dương gia gia ở phía sân sau mới có thể trợ giúp được, nhưng có giúp hay không cũng đều tùy thuộc vào tâm trạng của lão nhân này lúc đó. Theo miệng Trầm Bình An gọi một tiếng Dương gia gia, 2 tiếng Dương gia gia ngọt xớt mà Ninh Siêu đã tưởng tượng sẵn trong đầu, lão nhân này là một người hiền lành, hòa ái, thân thiện, lấy việc giúp đỡ người khác làm niềm vui. Ai mà biết được, nàng còn chưa kịp đỡ Trầm Bình An ngồi xuống thì đã nghe tiếng mắng của Dương lão đầu rồi. Quả thật là mắng người liên tục 10 câu mà không có một từ bị trùng lặp. Ninh Diêu đi qua nhiều nơi, gặp nhiều người như vậy mà còn chưa thấy ai mắng người mà mắng đến lợi hại như lão nhân này. Mà đối diện với Dương lão nhân thì Trầm Bình An cũng chỉ biết vâng với dạ, khiến cho Ninh Diêu lại càng tức trong bụng. Không phải vừa mới rồi con chí khí năm nhi lắm hay sao, bây giờ lại ngoan như con chim cút rồi. Xem sắc mặt thiếu niên thì đang ngày càng kém đi, còn lão nhân có vẻ như vẫn có sức để mắng tiếp, khiến cho Ninh Diêu phải chen ngang vào, hỏi Dương lão đầu có chữa được hay không. Tất nhiên là nàng cũng bị võ mõm của Dương lão nhắm đến, nhưng mà trong lúc đó thì lão nhân đã có động tác, thần tiên khắc đường, hồn đã định thần, phách tố kim thần, tử. Lẩm bẩm mấy câu xong, lão nhân lấy tẩu thuốc trên tay gõ vào mấy nơi trên người Trầm Bình An. Tiếp sau đó là cảnh Trầm Bình An đang cắn răng chịu đau đến trắng cả mặt ra, đã ngay lập tức nằm xuống ngủ, tiếng ngáy như sấm không khách khí rất nhanh vang lên. Đến một người có hiểu biết về tu luyện như Ninh Diêu cũng chưa từng chứng kiến thủ đoạn kỳ diệu như vậy, quả thực là khiến nàng ngạc nhiên đến há hốc mồm. Giờ thì nàng đã biết ai là người đã dẫn dắt Trầm Bình An vào con đường tu hành, là tu hành chứ không phải tu đạo. Vấn đề này rất quan trọng nhưng cũng rất khó giải thích vì sao lại có sự khác nhau. Bắt nguồn từ chữ đạo có nghĩa dễ hiểu nhất là con đường và chữ hành có thể hiểu là hành động và di chuyển. Người tu đạo tức là người đã biết con đường mình đi, cho nên việc tu đạo là tu hành, tức là đi trên con đường ấy. Mà đường thì do người đi trước để lại. Phía cuối con đường chính là điểm mà người đi trước đã dừng chân, còn người tu hành là người chỉ bước đi. Nếu một ngày nào đó họ tìm được mục đích hành động của mình thì họ sẽ tiến tới mục đích đó. Dấu chân mà họ để lại chính là đạo của người đến sau, cho nên tu hành chính là mở đường cho tu đạo. Như vậy là đã rõ ràng, không phải người có tầm mắt ở trên đỉnh cao thì không thể nào chỉ cho người khác biết cách để đi về phía đỉnh cao. Lai lịch của Dương lão nhân này chắc chắn không bình thường. Điều đó càng được khẳng định chắc chắn khi Dương lão nhân này hỏi Ninh Diêu một số chuyện về quê hương của nàng. Thậm chí, chuyện trên Trường Thành hiện nay đã khắc xuống bao nhiêu chữ rồi cũng được lão nhân này nắm rõ. Nên biết rằng đây không phải là chuyện gì bí mật, không thể tiết lộ. Nhưng dù có lôi 18 đời tổ tông chính Dương Sơn lên để hỏi thì cũng không ai nắm rõ được chuyện này đâu. Mà quên, chính Dương Sơn mới có 2.000 năm lịch sử mà hình thành, lấy đâu ra 19 đời tổ tông, càng hết cỡ cũng chỉ 9 đời là cùng, thế mà gáy to hơn cả gà trống thiến. Quay trở lại với tình trạng thân thể của Trầm Bình An hiện tại, thấy hắn giống như đang ngủ say nên Ninh Siêu mới hỏi Dương lão đầu về thương thế của Trầm Bình An thì nhận được câu trả lời từ Dương Thần Quân là tiểu tử. Tiểu tử dịch nghĩa ra hơi khó hiểu, là tiểu trong lớn nhỏ và tử trong tử vong. Người ngủ giống như tiểu tử mà thần linh khi tử vong thì thân xác sẽ hòa vào quang âm trường hà. Có thể nói, thủ đoạn vừa xong của lão nhân đã gián tiếp đưa thần hồn của Trầm Bình An vào quang âm trường hà, nên khi thần hồn quay lại vẫn sẽ còn dính một chút nước sông. Bởi vì Dương Thần Quân nhìn rõ ràng tình trạng thân thể của Trầm Bình An nên mới đưa hắn vào trạng thái tiểu tử này nhằm kéo lại một chút thời gian sống cho hắn. Làm tất cả chuyện này rồi lại còn kê đơn thuốc cho cả hai người chữa thương, mà Dương lão đầu chỉ lấy công có một túi kim tinh tiền đồng thì quả thật là quá rẻ. Chỉ có Ninh Dương chưa nhận ra được nên vẫn còn hăm hề chê đắt thôi.
Tạm gác lại chuyện của hai người, bây giờ thì hãy xem những nhân vật khác lúc này đang phải ăn quả đắng gì nào. Đầu tiên là hai thầy trò nhà Mã Khổ Huyền, vốn hai người còn đang chậm rãi quay lại tiểu trấn thì biến khổ phù treo ở bên hông Dư Thị Vụ đột nhiên có biến hóa. Vậy là không kịp giải thích gì nhiều, nam nhân này lập tức yêu cầu Mã Khổ Huyền tập trung tinh thần, cẩn thận để bám chắc vào mình. Sau đó thì hai người như đằng vân giá vũ lao về phía ngõ hẻm Hạnh Hoa. Vốn còn tưởng là chuyện phát sinh không liên quan đến mình, nhưng thấy điểm dừng chân lại ở gần nhà bà nội thì Mã Khổ Huyền lập tức có thể liên tưởng đến chuyện có thể xảy ra. Vì nguyên nhân hết sức đơn giản, Mã gia mặc dù nhìn có vẻ đơn sơ nhưng thực chất lại rất giàu có. Chẳng qua là quy củ của tổ tiên là không được chuyển tổ trạch đến những nơi như đào diệp ngõ hẻm hay phúc lộc đường phố, nên mới phải ở lại nơi của tầng lớp trung lưu như Hạnh Hoa ngõ hẻm mà thôi. Cho nên bảo vật trong Mã gia cũng không ít, lại còn rất đáng giá. Đây chính là cái mục tiêu mà những người tìm cơ duyên phải đỏ mắt nhắm đến. Chính vì vậy, hệ có biến tại gần nhà thì khả năng lớn là đã có người tìm đến Mã gia để đoạt bảo vật rồi. Quả nhiên không ngoài dự liệu, sa môn mở toang, một thân hình lọm khọm nằm sõng xoài ngay trước hiên nhà, không thể là ai khác, thi thể này chính là Mã bà. Mã Khổ Huyền định lao tới nhưng lại bị sư phụ cản lại. Một kẻ sinh ra đã có dương khí cực nặng như hắn, đúng là khắc tinh của tà ma âm vật, nên chỉ cần tiến thêm một bước thì nếu như Mã bà vẫn còn tàn hồn còn sót lại thì cũng sẽ bị cháu trai mình khắc tử theo đúng nghĩa đen. Sau đó, Dư Thị Vụ xin phép Tề tiên sinh cho mình được sử dụng thần thông thuật pháp và nhận được sự đồng ý ngay lập tức. Thế nhưng cũng không thể thay đổi được sự thật là Mã Lan Hoa đã hồn phi phách tán rồi. Mã Khổ Huyền nhanh chóng bắt được tung tích của những kẻ gây ra chuyện này, hành động quyết đoán, ra tay sắc bén. Lúc này đây, thiếu niên này sẵn sàng liều mạng để kết liễu những kẻ đã ra tay ác độc với bà nội mình. Bất chấp việc bản thân vẫn còn mang thương tích thì Mã Khổ Huyền vẫn có thể xử lý nhanh chóng bọn chúng. Giờ phút này, chỉ còn lại một người là cháu gái của tướng quân Nam Hải Thiết Kỵ. Nàng cầu xin tha thứ từ phía Mã Khổ Huyền, nàng dùng thân phận để đe dọa không được, nàng lấy lợi ích để trao đổi mạng sống của mình cũng không được. Nàng có thể sợ hãi, có thể hối hận, nhưng chắc chắn nàng sẽ không cảm thấy mình đã làm sai. Nguyên nhân rất đơn giản, có mấy người sẽ cảm thấy mình làm sai khi thuận tay miết đi một con kiến đang bò trên quả táo mà mình cầm cơ chứ. Đây chính là tâm lý của phần lớn người tu đạo đối với phàm nhân, coi người khác chỉ là sâu kiến. Mã Khổ Huyền cực kỳ căm hận thái độ này, những kẻ trước mặt chỉ cúi đầu vì nắm đấm của hắn lớn chứ không thực sự cảm thấy có lỗi với thế đạo này. Cho nên, kể từ lúc này, những kẻ tu đạo trong mắt Mã Khổ Huyền là những kẻ chỉ cần yếu hơn hắn thì đều là sâu kiến, kẻ mạnh hơn hắn cũng sẽ bị hắn vượt qua. Ngược lại là đối với phàm nhân thì Mã Khổ Huyền đều dùng tư thái bình đẳng để mà đối đãi với họ. Cuối cùng là hai ông cháu của chính Dương Sơn. Các bạn có biết Viên Chân Hiệt từ khi bắt đầu truy sát Trần Đình An đến thời điểm hiện tại đã bao lâu rồi hay không? Chính xác mà nói là từ đêm hôm trước cho đến gần trưa ngày hôm sau rồi, tức là đã có ít nhất là 7 canh giờ trôi qua, mà đối với thực lực của hai bên cách biệt một trời một vực như vậy thì thời gian bỏ ra đó đã là quá nhiều. Điều đó có nghĩa là dù có lòng tin rất lớn đối với thực lực của Viên Gia Gia thì Đào Tử vẫn cảm thấy khó mà yên tâm được. Cho nên nàng mới nóng lòng gọi Viên Gia Gia quay lại. Còn về phía Viên Chân Hiệt thì các bạn biết chân thân của nó là gì rồi đúng không? Là đầu dị chủng hung thú tên gọi Bàn Sơn Viên. Bàn Sơn trong từ Bàn Sơn đảo hải có nghĩa là rơi núi lập biển thường thấy đấy các bạn. Các chứng đạo của loài dị chủng này là hấp thu sơn thủy khí vận trong lúc rời núi. Chúng nó thông qua việc này để sắp xếp lại những ngọn núi mà chúng lấy được tập trung tại một nơi để hình thành sơn thủy trận pháp. Nơi đó chính là đạo trường của chúng nó. Giống như Kim Cương, Bồ Tát tại chùa miếu, đạo sĩ ở tại đạo quan, nho gia tại thư viện và binh gia ở tại chiến trường, những nơi đó gọi là đạo trường. Lúc ở trong đạo trường của mình để đối địch thì chiến lược coi như tăng lên một cảnh giới. Mã tòa Phi Vân Sơn này là ngọn núi cao nhất trong Ly Châu Động Thiên, nơi đây vừa là điểm cất giữ một trong 4 bảo vật áp thắng là Thiên Sư Ấn. Bản thân Phi Vân Sơn cũng là trận cơ quan trọng trong cả tòa trận pháp hình thành lên Ly Châu Động Thiên. Cho nên, Vượn Gia đừng có mơ tưởng hút được cái kèo thơm này, đừng tưởng cả 4 bảo vật áp thắng bị lấy đi khiến cho trận pháp suy yếu thì nó sẽ không bị áp chế thần thông nữa. Sám Ngông Cuồng hiện ra chân thân để cướp đi Phi Vân Sơn thì sẽ phải trả cái giá rất đắt. Đến đây thì cũng hết tập 17 Kiếm Lai 3D. Đừng quên ấn đăng ký kênh Review 5 phút để cập nhật những thông tin mới nhất các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.